Lóc pháo hoa có phải sung nhất không anh? Sung nhất thì còn tùy các bạn nha. Nhưng mà dòng pháo hoa này, dòng lóc pháo hoa này đúng là sung nhất thật. Và được rất nhiều anh em TikToker cũng như là Facebooker, reviewer đồ các kiểu. Đây là dòng lóc pháo hoa các bạn. Dòng này một khi nó sung các bạn nha, là nó không dạng như vảy rồng nó cắn tay đâu, nhưng mà nó phồng nó rất là dữ dội khi mà mình đưa tay vào kính các bạn. Đây là dòng lóc pháo hoa và mình đang show kỹ cho anh em các bạn ha. Đây, tụi này thì cực kỳ đẹp đúng không các bạn? Con nào trên con nấy là trên đều có một cái chấm chấm 2-3 chấm như này hết. Và tay bơi rất là lớn, đặc biệt đợt này về là size cũng cực kỳ lớn nữa. Và lúa tụi này thì có 99 cành một bé thôi.